May quá đấy, không phải lần rồi xem nó kéo lão nó mua thuốc men nó uống đấy. Này đã phải chuỗi nó mới thịt kéo ăn rồi. Nói quá không ăn gì. Ông con trai đang yến qua thằng con trai. Cái này em hỏi mẹ được mấy câu nữa là mình chạy đi mất tiêu rồi mấy ngày nay chả thấy mặt cái mũi này gì. Này mong nhờ thì con cái này chân trời đi nữa. Cô mẹ dạy nó bắt giáo ăn nói lắm đau. Người này ăn lên làm hết ăn rồi. Nó nuôi em mấy ổ cháo để nó còn đi thứ này chờ cho nó còn nó cạn nó cháo ăn chợ muốn không đi được. Rất nhục còn ai chảy nước nhé. Nó cháo ăn cái tiền nó cho gà cho bé ăn để cái gà nó cháo ăn xong rồi gà thêm. Không biết thưa bọn thằng Hổ này, gọi em thằng Hổ mà xong gần nay mà cái đội kia, cái đội đệ của nó không xuống nhỉ? Alo, Hổ à? Hôm qua chị mày gọi cho mày bảo xuống nhà cái mụ già cắm sổ đấy để bắt gà, mày không cho thằng đệ mày xuống à? Bận quá. Thế thì bây giờ xuống luôn đi, nhanh lên không mà chị còn bay sang California đây. Chứ tình trạng này không ổn. Nhanh lên nhá, xuống luôn đấy. Ngay luôn đấy, để chị mày con dẫn đến nhà. Cho hai thằng xuống nhé. Thế nhá. Ông anh Hổ bảo đến chị nhờ cái gì đấy? Ở đây tình hình là ba thằng à? Có ba anh em. Rồi anh em gì? Ba anh em, ok. Bây giờ chắc nữa thằng này lấy một cái xe cho chị nhé, chở chị sang nhà cái con mụ già mà hôm trước cắm sổ của thằng Hổ đấy. Là đi luôn nhá thằng em nhé. Đi luôn. Đi luôn nhá. Thế là gà to không chị? Gà to à? Phải một con phải được 1,5 cân 2 cân. Chúng mày ăn thoải mái. Đội của ông Hổ là mấy chục thằng nhỉ? Có tầm hơn 30 anh em. Ôi thế thì thoải mái 30 con cơ mà. Chúng mày có bắt thoải mái. Cho anh em cho tơi bời. Bắt hết cho chị. Được. Rau cỏ các thứ mày phá hết mày con mụ già đấy. Không là chị bay đi. Bà già mà hôm cắm sổ cho anh Hổ đấy. Đấy, bây giờ nằm liệt giường. Chỗ đấy em mới biết đấy. Biết gì? Hôm thế... đến phải điều tra. Thế thì bây giờ trong sổ sách nó có đúng không? Thế thì bây giờ đi luôn nhá. Thế thôi đi luôn đi. Chuyển ra về ra anh thấy. Chưa.
Để đây này, để chị vào xem thăm tính hình của con ngựa dài như thế nào, xong rồi chúng mày treo tường này nhá. Xong rồi chị mày vẫy phát chúng mày di chuyển luôn nhá. Vâng, chị Vân. Để xe đây này. Nhà cửa im re nhỉ, đóng cửa im lìm. Hay là bà già này đang ngủ mất? Mỏi quá rồi. Ở nhà được bé ăn rồi. Mỏi quá rồi ăn làm thêm lúc nữa rồi đi lại cho ăn. Con mụ già ngủ say rồi, thấy tiếng ngáy rồi. Ê, ba thằng ấy, đi vào đây. Đi vào đây. Vào đây. Ê, ba thằng, đi vào đây. Được rồi. Ê, ba thằng ơi. Đi vào đây. Đi vào đây, con mụ già đi ngủ, nó chết rồi. Kìa. Thế ra. Bà đang đi. Yên tâm, chị bà ấy ngủ, mất gì đâu. Bắt hết đi. Để kiếm vào trước thôi. Tả cổ hết mấy con trèo ra này được hết không? Hết đi đâu? Còn một bao nhiêu nữa? Em còn một bao ở ngoài kia nữa. Luộc hết. Đấy kia. Luộc hết. Đấy. Này là ăn của anh. Quăng không đi. Hết rồi đấy nhỉ. Nó có rồi. Bắn đâu con đấy. Hết chưa? Bắt hết chưa? Được rồi. Đi về đi nhá. Ê, chúng mày về trước đi. Lúc mà chị gọi taxi thì về trước. Mày về trước đi. Về đây, người ta họp ăn uống. Gọi ăn taxi này. Nhẹ chưa? Để cho mấy thằng đệ nó về trước, nó còn thịt thiếc rồi thịt gà rồi liên hoan các kiểu ấy. Alo à, em à, đến lái xe đến đây đón chị ngay nhá. Đến đây đâu. Ok, nhanh lên đấy, trong vòng 2 phút đấy. Đến luôn nhá. Ok. Thằng hổ này cứ từ từ cho điện cho nó sao mới được. Mụ già này. Mày tỉnh dậy xem mày biết thế nào. Lúc đấy là tao đang ở bên Mỹ rồi ấy. Con già. Rồi phải gọi cho thằng hổ đây xem nào. Gọi cho thằng hổ để thông báo tình hình các kiểu ấy nào. Đợt này á, tao cho mày nhà không còn gì đâu mà. Bà già Thảo không nhờ Hồng à. Alo Hổ à. Này, mấy thằng đệ, 3 thằng đệ của mày giờ đang phắn về đấy, đang đi về đấy. Mấy thằng đấy được việc phết nhở, làm rất chi là nhanh nhẹn. Loáng thấy đã 2 bao tải gà điều. Chúng nó đang về gần đến nơi rồi đấy. Ăn no nê đi. Đội của mày 30 thằng mà, 30 thằng đây 30 con cơ mà.
nó nê đi, mỗi thằng một con mẹ, mà nướng mà ăn loi ấy. À này Hồ ơi, tao bảo này, cái sổ đất của nhà cái bà Sự hôm trước được cắm ấy, bà ấy cắm ấy, sắp sửa đến ngày tháng ấy rồi đấy, đóng lãi rồi đấy. Mày cứ xử lý đi nhá. Chị có khả năng là đến đêm nay hoặc rạng sáng mai là chị bay sang California rồi. Chứ ở đây không yên ổn. Hình như là thằng Thảo, cái thằng Thảo con của con bà đấy ngửi thấy mùi rồi mẹ. Chị phải bay gấp. Thế nhá. Ok. Xử lý hết nhá. Ok, bye. Cô dậy rồi nằm lại mẹ ăn. Từ sáng là cháu nó còn chết bố chết đói. Qua đào hết lần này cái oxy mà lại vẫn không được thế nào. Đây là lại 4-5 triệu, 4-5 triệu lại không thèm làm mà lại trả hết đi cả. Không thèm là nói thế nào, từ sáng là không được ăn, nó chết đói. Chết ơi, qué hỏi cho ăn rồi đâu có hết rồi. Nay tôi chồng này Tết đến này, chồng rồi mấy con gà lại bị bọn nó bắt cắp mất hết rồi. Năm nay rồi. Bọn tiền trộm nó bắt hết rồi, còn gì nữa. Này không còn có lấy một con nào để gì rồi. Nó hay nó lại có ra vườn nó nào. Đây nó ra vườn nó. Đấy rau rồi. Ôi thế này thì mất ta cho con gì nữa. Thế này mất trắng rồi còn có mấy con vịt già với mấy con gà già cái gì. Ra làm sao được, ăn làm sao được già yếu răng rồi. Thế này đúng rồi bọn chó má thì liền các con trộm này hết Tết đến thì có mấy con gà đi bắt trộm người ta. Lại làm không làm thì muốn đi nước của người này đi bắt của người ta hết cái này chết ơi. Thế này thôi giáo bảo mẹ thôi. Đó bảo mẹ đúng cái này chúng mày cũng chết. Cái này chăm con mất bắt được con ấy. Thế là cái bọn làm với tự làm, lười với tự làm, mình mò với ta mấy con gà ta nuôi chăm bẵm rồi mới là bao nhiêu công lao mới được con gà thành hồn ra lại mình mò bắt mớ của ta hết này. Cái này phải báo công an để cho nó một trận như là nó chưa chứng phái nhân tắc của dân của làng. Bác Sự ơi. Ơi. Em cho cháu chơi đồng cát đây cái nhá. Thì cho cháu người thoải mái, sợ nó hô hào quá, nhưng mà hô hào ơi. Rồi tôi có mấy con nghề nuôi là mấy chục con gà, nó bắt chục mớ hết rồi giờ Tết nhất em biết ăn rồi cái gì, bây giờ nó không có gì. Xong rồi mấy con gà mất hết rồi. Mất bao giờ? Nó bắt chồng rồi đêm sáng vừa rồi thế là mất hết rồi đêm vừa rồi ấy. Đêm qua á? Đêm rạng sáng nay này. Chết. Thế Tết nhất thì cẩn thận chứ lại để nó bắt. Thế thì nó ngủ hay nào không biết nó cũng phân mẹ con lần bà đó. Thế con dai con dâu đâu mà nó lại vào nó bắt không biết. Ôi này lúc nó bỏ nó dắt nhau đi hết rồi. Nó tiếng là nhả ra thằng con dai để mà nhờ đấy, nhưng mà nó bắt thiếu là gì con dọa nó rủ nhau đi rồi nó bỏ đi rồi.
mẹ thì ốm đau ở nhà, con cũng là nó ốm hết rồi. Thế à, khổ Đúng quá, rồi. Tết nhất đến nơi rồi lại bà phải cẩn thận xem có cái gì không chứ ngõ đằng kia nó khô khoắng ác lắm đây, không phải báo công an đi. Thế này phải báo công an để người ta lùng xét không thì nhà này nhà nào nó vơ thế này. Thế là còn mấy con vịt gà ấy nhá làm sao nữa. Vâng. Thế bà ơi, thế hai vợ chồng nó đi lâu chưa? Đi 5 hôm nay rồi. Thế à, chết em thấy cái đứa con dâu nhà bà cũng ngoan hiền đấy mà thằng con trai thế em cứ thỉnh thoảng nó đi làm qua cổng em thấy nó ngoan lắm cơ mà. Rồi này, chỉ thế thôi, trông thì thế đấy nhưng mà nhà nay rồi đi dài lại còn đi liếng rồi đã né không né được lại còn mồm miệng chả có làm thì này đi liếng phép với thằng tin mất ý ở đâu ấy. Thế á? Đi thằng nhặt nhặt trai cái này thằng mất ý nữa rồi nó nhau đi đâu rồi cả chồng nó cũng thế. Thế á? Không biết nó nhau đi đâu bỏ mà 5 hôm nay rồi nó từ tôi một con trai nó từ tôi còn đâu nữa. À thế á? Thế em cứ nghĩ là chúng nó ngoan cơ. Ôi cô Hồng ạ, lấy bảo thế cái con dâu nhà này tại ghê lắm, từ này đến nay là tôi không trả ra được cái gì mà đẻ là không biết đẻ. Thế mà cái thằng Thảo cho tôi bảo nó bỏ lấy biết tiền, nó vừa xinh xắn đẹp gái mà lại là nó lại giàu có như thế nhưng mà con trai mình không nghe, cứ đi gọi biết đẻ con không muốn mồm gì. Thế mình tôi muốn lấy thằng cháu để nói tâm lòng mà nó lại không lấy tiền. Thế Thì bác cứ nói thế chứ em thấy nó hiền có mà bác hay là bác lại cứ khắc nghiệt quá, ghê gớm quá. không, tôi rất dễ thôi như này. Em nhưng mà bác ơi, cái chuyện vợ chồng đó là cái duyên. Bây giờ bảo thế như bác thích cái Tuyền nhưng mà nó không hợp duyên, Thảo nó không hợp duyên, bác cứ em ở vậy đấy. thích Giờ mình cái đây Tuyền thì nó duyên số vợ chồng nó là cái duyên số nó ở với nhau chứ chứ bác ép thế nào được. Nó không yêu cái Tuyền thì nó lấy làm sao được. Ôi. Yêu vợ nó kệ đấy chứ. Chứ như các cụ ngày xưa thì nói là cha mẹ là con lâu thì ngồi đấy, cha mẹ là con lâu ngồi đấy chứ không như thầy này không biết là con này nó có đi cho ăn mả vừa mê thuốc mê lú gì mà cứ say mê nó bảo là cái lần xinh xắn thế thì không muốn mà này tiền nào của nhà nó có nhận gì. Thế bác thế lại không ý kiến quá. Nhấn Kệ gì chúng nó chứ đừng ép nó, phải yêu nhau thì nó mới ở được với nhau. ôi là không với nhau nhưng mà cứ gần nhau thì khác nhau hết. Ui giời, đấy ngày xưa thôi bác ạ. Cô không ấy hai này cháu này em này uống nước đi. Vâng thôi bác xem nào có báo công an xem họ có tìm ra thủ phạm không chứ em cho cháu chơi đây rồi nó đang bày về đây. Dạ trời. À mà thằng Thảo nó là công an xã đây, báo đi nó đi điều tra xem. Không chờ gì cái thằng đấy ăn làm gì nói tôi đang mất mấy con gà tôi chết tôi báo công an nhưng mà đó con mình làm công an đấy không chăm chờ gì. Vâng bác cứ bảo thế chứ bác cứ gọi điện cho nó xem nào. Nó là công an đấy còn phải báo ai nữa. Đó ăn từ mẹ rồi nhà ăn gì nó ốm đau thắt chết nó về đâu phải ăn được mấy câu đấy chạy mất hết. Thôi thế đứng nào ốm nó khắc về. Dạ mấy tổng trần bẵng là mấy con gà mất hết rồi Tết mấy gì ăn gà này nắm gà chứ ăn cái gì lại bỏ tiền nó mua thôi này không có người trông ngon ai ghét khổ mất hết lại đi bỏ chó ở đâu rồi đến này là ăn trộm nó bắt trộm một cái nay lại tiền ra mua lấy tiền để xem là nó có thuê là oxy là không cái này thuê oxy sang châm non nhạt mà không biết rồi còn gà quế mất hết rồi giờ có mấy con gà mất hết rồi còn gà nữa trong non gà nữa thì còn tiền năm mọi thứ trong nhà mình là gà yếu là không ấy là không đi lại được gọi xem bao giờ
alo, là đây, bảo với con thuê là oxy cho bác không? Lại còn đi gặp đối tác, cái này bác đóng ruột lắm, muốn bảo cháu xếp đặt cho thuê cho oxy sang bên này. Trong năm nhà cửa lên đi ấy, thì bác có mấy con gà thì cả bây giờ bắt lên đến sáng sớm là hết rồi, nó bắt túng sạch rồi. Thế giờ bác thì đau chân thì không đi lại được thì thôi cháu cố gắng thì lúc bác oxy sang nhanh chóng càng sớm càng tốt nhé. Rồi. Thôi, thế là nhé, mai nhé. Chắc chắn là bây giờ đi gặp đối tác ở đâu, làm ăn ở đâu, lúc nào cũng thấy gặp đối tác nữa. Lần năm để thế nào mà rút cho cái được tiền, gọi lúc nào cũng thấy bảo đi ra gặp đối tác. Không biết xử lý kiểu gì. Tình hình này không ổn đâu. Thảo nó kiên quyết thế này chắc là nó không về mình rồi. Mẹ, tình không được thì ta phải lấy tiền thôi. Thế thì để gọi điện cho đặt phòng vé thôi, chứ tình trạng này mai ta phải bay luôn. Không mai cái mụ già đấy lại te để kêu mất gà thì ra đây lại xin vài triệu lâu. Alo em à, chị muốn đặt vé ngày mai luôn. Ngày mai vào lúc giờ vào tầm độ khoảng 6 giờ sáng ngày mai chị bay từ Hà Nội đến California nhé. Em check kiểm tra, em check cho chị xem 6 giờ có vé không. Ồ, còn 5 giờ sáng hôm nay hả? Thế 5 giờ. Ok. Thế em order cho chị luôn nhé. Không là gửi cho chị số tài khoản không? Chị banh tiền luôn. Ok em. Được rồi. Một ngôi nhà này gắn bó cho ta cũng cũng phải đến mấy tuần rồi gì nữa. Thôi chắc nữa phải thanh lý hợp đồng thôi. Hôm nào mà lần sau có vụ lừa khác thì không thể thuê ngôi nhà này nữa, mình phải thuê chỗ khác, địa điểm. Chứ một địa điểm này là dễ phát hiện mất. Mà cái thằng Thảo cái lợi tính lắm, nên là thôi, chứ nữa phải thanh lý thôi. Lại cục tiền. Đợi. Quên, mình điện cho thằng Hổ mới được. Kêu nó. Alo Hổ à, sáng mai chị bay sớm rồi. Mai bay lúc chuyến 5 giờ. Mai cho thằng Đệ xuống đón chị, đưa chị ra sân bay nhá. Xuống sớm hơn tí. Ok. Mà này em ơi, chị bảo này, còn cái vụ đất nhà cái bà Ngọng bà Sự đấy, chị bảo này, tiền thì chị cầm hết đi theo chị nhá. Còn cái sổ đỏ đấy thì đến ngày lãi mày cho Quân xuống lấy. Nếu mà không đủ tiền mà đóng lãi thì mày xích luôn lô đất đấy đi, không thanh lý luôn cũng được. Cái lô đất đấy bán thì tầm được đôi tỷ đấy nhá. Không tự giải quyết, có gì alo chị. Ok thế nhá. Ok, bye bye. Mà này Hổ ơi, chị bảo này, cái 30 con gà liệu có đủ đô không? Nhậu có đủ không? Để chị banh cho ít tiền nữa mà mua cái gì ăn ngon thêm nữa. Đủ gì? Thoải mái nhỉ. 30 thằng, 30 con, mỗi thằng con nướng rồi quay rồi luộc, gặn thoải mái. Say bí tỉ tận xong mấy. Này, mà bảo này,
bảo thằng đệ nào mai đánh xe chị uống ít ít thôi nhá. Mai lại ngủ lăn quay đấy, không biết đường mà dậy mà đưa chị ra sân bay chết đấy. Ok thế nhá, mấy anh em vui đi, chị không lên được đâu. Chị chuẩn bị đồ mai còn bay sớm thế nhá. Bye. Ôi đời, tự dưng lại cho một cục tiền, ít đời sao nó lại sướng thế. Ôi. Thế là có mấy con gà trong mà ngày Tết, mấy ngày Tết thì nó bắt trộm đấy là nó gọi chó lá nào mà cướp người ta mới đến nó cướp cái này nó bắt cái này là đấy phải lên gọi báo công an chứ không. Còn mấy con vịt già nó lại bắt hết thì sống rồi gì đấy. Thế này ông con già thì lại từ hôm nghe họ theo họ như thế này, như từ mẹ bố mẹ như thế này thôi, không nào nó anh là phải lên cơ quan, hẳn cơ quan nó bảo với là con trai như thế này không được nào. Thế là nhiều quan này chả thấy đâu, nên là phải lên cơ quan, nhưng mà phải lại điện lên cơ quan báo cho cái mà lại mà không nói gì, không gọi được nữa thì này không điện là phải lên cơ quan là cái ý này cuối là nói phải đi lên cơ quan báo cơ quan rồi công an để bảo xem là cái thằng nào nó mà bắt trộm gà nó quen thói ăn trộm ăn cắp ngặt quen vì hình mò suốt ngày như vì mò gà cái quéo của cái gà phải làm cho nó vã nữa. Dạ. Hôm nay sếp ở trên thành phố về. Thì hôm nay anh em mình phải làm một số báo cáo để báo cáo cho sếp về nhiều vụ việc vừa rồi ở xã mình. Và đặc biệt là tình hình gần Tết này, trộm cắp rất nhiều. Nên là anh em mình phải rà soát lại những cái vụ liên quan đến trộm cắp để chúng ta còn có hướng điều tra những vụ còn lại. Thì hôm trước anh cũng nói qua cho em biết rồi, thì đây em đang xem lại cái báo cáo để xem anh xem qua này xem có thiếu sót gì không để em bổ sung thêm. Báo cáo hôm qua em làm thì lần này cũng trộm cắp rồi xảy ra nhiều vụ lừa đảo. Thì em làm hết cái báo cáo đấy thì anh xem qua nhé. Vừa rồi với vụ mà có một cậu mất trí tìm được lại gia đình ấy, thì ở trên điện về của nó là đợt này sẽ khen thưởng cậu. Và cái vụ án đấy thì là của con Tuấn mất trí do mấy kẻ cũng là cho vay nặng lãi với em gái rồi xảy ra mâu thuẫn, thế là may là cũng không xảy ra tính mạng. Thì hôm qua em cũng điều tra và bắt giữ hai cái kẻ đã gây ra với anh Tuấn rồi. Thì cũng đang tạm giam chờ lần này xét xử luôn. Được. Và xe và giấy tờ cũng giao giải hết cho cậu Tuấn. Báo cáo là ok.
tí nhau mình xong triển khai họp Và tôi cộng đồng của cái. Giờ này chúng ta phải làm báo cáo kỹ rồi nhé, xếp xuống không được để vấn đề gì tồn đọng xảy ra. vâng, đồng chí Thanh gọi. Alo, đồng chí Thanh ạ? Vâng, tôi đang trên trụ sở. Cầu dưới thôn rồi à? Thế thì đợi tôi ở dưới đấy nhé, tôi xuống luôn. Anh em mình gặp trưởng thôn lấy thêm một số thông tin. Ok, tôi đi luôn. Ok. Và có anh cho em xuống dưới địa bàn thôn để lấy một số thông tin nữa để làm hoàn thiện cái báo cáo để trình lên cho sếp. Chứ câu khẩn trương nhé, mong tí sếp về rồi anh em mình chuẩn bị đầy đủ hết đấy nhé. Vâng, thì lấy nốt một số thông tin để mình làm báo cáo cho nó chuẩn chỉnh trước. Còn lại một số việc ở đây tôi chuẩn bị nhé. Vâng, thế anh ở đây giúp em nhé. Báo anh em là làm sớm nhanh về nhé để họ. Vâng, Còn gì tồn đọng làm nốt. Dạ, vâng, em đi luôn đây. Vâng. Không biết có còn ai trong này không? Đến xe nào nữa, giống như là giống xe Thảo nữa. Thảo rồi. Đây có người đây rồi, cửa vẫn mở chứ là có người. Này quá hôm nay gặp cán bộ ở đây. Bà lên có cái gì đấy? Tôi lên này báo cáo với cán bộ này, tôi có mấy con gà này, tôi nuôi được mấy con gà. Đang nuôi đấy. Coi này, có mấy con gà nuôi để Tết coi là bác hộ hết rồi. Nó túm phải không biết cái bọn nào ở đây. Mất cắp à? Tôi lên tôi báo cáo với công an cơ quan này. Đây là tôi có hơn 30 con gà, tôi nuôi ở trong một cái Tết thì coi là không biết là bọn nào lên hôm nó làm bò nó bắt hết của tôi rồi, là cái tầm ấy chắc phải tầm 2 giờ đêm tôi vừa đi vào, tôi vừa đi ở ngoài tôi vào, thế là tôi ngủ tiếp cái ấy, nó túm nó tôi bật điện thoại tới đúng 2 giờ, thế là ra thì không còn cái con gì nữa, chỉ còn mấy con vịt gà. Thế tôi nhờ công an cấp trên là điều tra ra tội phạm. Thế còn nó phải như là Thảo với tôi đã vừa ở đây ra. Vâng, vừa anh Thảo đi xuống dưới thôn dưới lấy thêm báo cáo này có lãnh đạo trên thành phố về họp. Mà anh Thảo công an xã sao bảo anh Thảo báo cáo giúp cho con để con có thông tin luôn sớm nay để con báo cáo. Rồi cái thằng ăn trộm nó dình mình đến dình thế nào nó có khi lúc mình dình nói nó có mấy không biết là mà nói thế nào cả biết không. Thế Thảo ở nhà không đấy không biết lúc sáng giờ ở đây mà anh không báo cáo gì. Lúc thì ở nhà lúc thì đi đêm hôm nó đi tôi ngủ tôi cũng không biết là nó đi lúc nào tôi không biết là, nhưng mà chủ yếu là cái thằng đã đi ăn trộm thì nó dình mình chứ mình không dình được nó. Thế mà anh Thảo làm cùng cơ quan với con mà không thấy báo cáo gì.
Thế để con gọi anh Thảo về xem nào nhé. Sáng ở đấy đang báo cáo những cái vụ trộm cắp ở thôn bản mà không thấy bảo gì con hả? Tôi nói theo nó với vợ nó bỏ từ tôi lên dắt nhau đi chỗ nào ấy, nó từ tôi là con mẹ con gì ở đâu. Thế sao lại từ nhà bà sao lại? Nó vì con vợ nó nghe vợ nó sợ vợ nó dắt nhau đi đâu rồi nó bảo nhau đi đâu, tôi là không biết là nó từ dắt tôi rồi. Đấy bà, đấy hôm trước anh Thảo tai nạn con đã đưa anh Thảo về nhà rồi. Mà đấy con đã dặn bà là tất cả mọi thứ vấn đề trong gia đình ấy thì đều phải cân bằng, phải hòa hợp. Chứ mẹ con sống với nhau, cả con dâu mẹ chồng thì cũng phải hòa hợp thì gia đình hạnh phúc. Ôi giờ tôi biết giải thích thế nào cho các anh hiểu đây, tôi chuyện đó sư nói chưa phải lại nói lại hai chẳng các anh thì không ở trong cuộc thì không biết thế nào. Con thì đúng là con không phải là ở trong gia đình nhà bà, không người trong cuộc, con không hiểu được. Đấy nhưng mà về cơ bản thì con thấy là cũng gia đình nhà ông bà cũng nhiều phức tạp. Còn anh Thảo lên đây nhiều lúc làm việc cũng hơi chảnh mảng. Thế là tức là gia đình có vấn đề nên là bà không báo anh Thảo gì? Không, tôi chỉ lên thẳng cơ quan tôi báo. Nói anh như thế tôi báo làm gì? Còn tôi có nhận ra con tôi đâu mà tôi... Đấy thì thôi thì việc gia đình nhà bà thì bà tự giải quyết thôi. Chúng con chỉ tham gia được tí nào thì tham gia thôi. Chứ con không ở trong nhà bà con không biết được. Thế còn thế thôi, bà lên trình báo thì cho con xin thông tin. Thứ nhất là cái thời gian nhà bà mất gà thì vào thời gian bao nhiêu. Thế bà bây giờ bà cho con xin cái thông tin cụ thể. Thứ nhất là thời gian bà phát hiện mà có nghi ngờ là trộm cắp vào lúc mấy giờ. Tôi báo cáo với anh là tôi biết là 2 giờ đêm tôi nghe thấy tiếng gà kêu. Thời gian là 2 giờ đêm. 2 giờ đêm. Thế còn tôi mỏi mệt tôi đang chân tôi sắp lười tôi dậy ngay được. Thế là mãi đến lúc 9-10 giờ trưa thì tôi mới bảo thôi cố dậy cho nó ăn thì thấy mất hết rồi. Thế bảo thế đi nấu bát cháo ăn như này chán nào còn ăn. 9 đến 10 giờ lúc đấy dậy là mới thấy là mất. Mới biết là mất là thế này. Nghĩ bảo thế này tối đêm qua nó 2 giờ đêm nó bắt rồi 100% rồi là mất không còn một con gì nữa. Tổng bao nhiêu con? Hơn 30 con, 35 con. 35 con cả. Thế thì cũng nhiều đấy. Thế gà nhà bà nó có to chưa? Gà đấy Tết là thịt rồi, tốt rồi, to rồi, hơn 1 con rồi. Thế thời điểm đấy thì có mỗi mình bà ở nhà? Có mình tôi ở nhà thì tôi ốm đau rồi tôi có ấy đâu. Thế là tôi không quan sát được này thế mới bị nó bắt mất chứ không. 9-10 giờ trưa bảo cố dậy nấu bát cháo ăn thì lại bảo thôi hãy đi ra cho gà ăn đã thế rồi mất sạch. Thế là vợ chồng anh Thảo là không có ở đấy luôn? Không, nó từ tôi nó đi rồi còn nó có ở nhà đâu. Nếu nó ở nhà không nên chuyện mất. Thế thì cái bà cho con xin thông tin vậy thì để con ghi thông tin đây xong rồi tí mấy anh em về xong rồi tiện thể hôm nay cuộc họp đấy xong rồi để bàn bạc nhau để điều tra nhé. Thế còn cái chỗ gà nhà bà ấy thì bà sau khi mất bà có thấy cái dấu vết gì xung quanh không để có thể là nó là cái bằng chứng để bọn con thu thập thêm tôi không điều tra cho nhanh. Tôi không nhìn thấy dấu vết nhưng mà tôi thấy có nắm gạo rắc ở trong chỗ tuổi. Gạo có gạo cửa chuồng. Còn này hành khô này không nhìn thấy nốt chân nốt tay gì cả, chỉ nhìn thấy nó có nắm gạo lãi nó có tuổi chuồng. Thế thì sau khi mất thì bà anh vợ chồng anh Thảo không có ở đấy thì bà cũng không báo cho anh Thảo? Không. Vì nó đã từ tôi không muốn gọi nó làm gì nữa. Đáng lẽ ra đấy là tôi có nhận nhờ nó đâu mà tôi gọi. Cái việc gia đình thì con không tham gia sâu với gia đình bà nhưng mà cái chỗ anh Thảo ấy anh cũng làm công an viên của xã đấy
thì bà phải báo cáo cho con mình thì để anh có thể là cũng nhờ anh em trên cơ quan có thể thúc đẩy nhanh cái việc điều tra, hoặc là có những cái gì tình nghi ở nhà anh hay ở nhà thì anh có thể anh tìm dấu vết có thể nhanh hơn. Vâng, thế rồi thông tin này thì con ghi đây, thì tí con về con báo cáo anh em. Hôm nay có cuộc họp ở trên cơ quan là có sếp ở trên thành phố về. Đấy. Báo cáo cuối năm. Tôi chỉ nói với các anh thế đó. Đây là làm Tết đến nơi này hết Tết đến rồi các thì như rươi mà các anh mà không làm rõ cái vụ này ấy. Rồi dân làng con mất đấy, xóm dưới mất mấy nhà mất ở đây. Là tên là ta nó ôm sạch cả lên. Tôi đã báo đến công an chính quyền rồi mà không làm ra rõ vụ việc này mà đưa người các anh ăn hàng tháng đều như mắt canh mà lại không làm ra cái xe này thì các anh. Vâng, bà yên tâm, tại vì là rất bọn con đang tiếp rất nhiều vụ án ở đây. Cái vụ mà gà Tây đấy bọn con cũng đã có check cam ở nhà, con có cam cơ. Bọn con sắp tìm ra được đối tượng rồi. Còn nhà bà thì bây giờ không có cam, không có dấu vết gì thì bọn con có thông tin đây rồi bọn con sẽ điều tra. Đấy, chắc cái bọn nó nhân các quen tay rồi, cái nhà đấy có 7 con, nó bắt 6 con thì còn lý vọng gì đấy, chả điều tra, chả làm rõ nguyên nhân còn ấp đến bao giờ. Bà yên tâm ở cơ quan công an bọn con nhé. Tại vì bọn con làm bên pháp luật thì bọn con công việc bọn con phải thế. Đấy, nên là cũng phải đảm bảo cho dân để mọi người sống được yên ổn và còn không bị quấy nhiễu ở trong cái khu vực thôn bản xã các loại xung quanh đây. Tôi đã lên tôi báo cáo với anh thế làm thế nào tìm thấy gà cho tôi tìm cái phần mà phải tìm bằng được gà của cho tôi chứ không là phần tôi chỉ lên tôi nói với các anh thấy hết rồi tôi đi về. Vâng, bà yên tâm, cơ quan công an của con là sẽ phục vụ dân tận tình và sẽ tìm được ra đối tượng cho bà nhé, bà yên tâm. Báo cáo thêm là hôm nay lại có vụ mất trộm mà lại đúng là nhà anh Thảo này, mà bà không báo cho anh Thảo. Thế rồi để mình gọi điện cho anh Thảo về xem. Gia đình phức tạp ghê. Alo, anh Thảo, anh lấy báo cáo ở dưới thôn dưới xong chưa? Ở đây xong về đây nhé, xong rồi báo mấy anh em ở dưới tất cả các thôn dưới hôm nay họp đấy. Thì cậu mang báo cáo ở đây, tôi có việc tôi nói chuyện với cậu nhé. Rồi về luôn nhé. Rồi ok. Tức là gia đình anh Thảo cũng phức tạp ghê. Hôm trước đưa anh ấy về cũng thấy bà mẹ này, chồng mẹ đẻ này cũng rất là căng thẳng, con dâu không biết là lại có vấn đề gì nữa đây mà lại bà nói là giờ gia đình con cái từ cả mẹ. Mà thôi, cái này là việc gia đình người ta thì thôi tí lên hỏi công việc. Với anh Thái có chuyện gì gọi để gấp ý. Vâng, anh Thảo à? Anh Thái ạ, có chuyện gì anh gọi em về gấp? Báo cáo dưới thôn lấy hết chưa? Vâng, em thu thập xong hết rồi. Đấy là lại vừa có
công dân lên báo cáo lại mất cắp. Mất cắp gà thôi. Thế nhưng mà đây là mẹ anh với báo cáo mẹ đẻ anh. Mẹ đẻ em. Bà Sự. Đây là mẹ đẻ em lại xảy ra chuyện gì nữa này? Thấy bà lên báo cáo là ở nhà anh là hiện tại đang mất hơn 30 con gà. Đối tượng nào vào bắt trộm vừa bà lên báo cáo là cho cơ quan công an ấy. Thì cũng hỏi bà là chỗ vợ chồng anh ở nhà là sao để mất, nhưng mà bà bảo là vợ chồng anh chuyển đi nơi khác ở. Và hai mẹ con thấy bà nói từ nhau rồi, không biết là hôm trước đến nhà anh đưa anh về tai nạn về mà tôi cũng nói chuyện với bà nên thấy bà nghe phong kiến lắm, mà tính tình như nào mà giờ là vợ chồng anh lại chuyển đi đâu. Báo cáo anh thì em rồi cũng mua mấy chục con gà nuôi để Tết này, vừa có gà thịt và vừa tăng giá, nhưng mà giờ cái cảnh này lại mất hết cả gà này. Mà vợ chồng em hôm trước thì bà cứ hiểu lầm vợ em với lại cậu Tuấn đấy, cậu mất trí nhớ, vợ em lại cứ mang trong cả cơ quan mình đều biết đấy. Cậu Tuấn ấy thì mất trí nhớ, vợ em thì thương lại cứ mang. Bà lại hiểu lầm là vợ em với cậu Tuấn này lại cặp kè, đuổi vợ em không cho vợ em về nhà, mà em thì ốm đau, em bị đi ngã xe. Thế mà bà không thông cảm được thì em này phải thôi nói khuyên bà mãi rồi, bà không nghe thì ra ở với vợ để vừa chăm vợ, nhưng mà em vẫn theo dõi bà, vẫn về thăm bà, nhưng mà để cho bà cứ ra ở riêng, để cho bà biết là con cái khổ thế nào, mà không có con cái bà thấy khổ thế nào thì bà mới thấy được cái hoàn cảnh của vợ chồng em. Thì bà nâng đỡ bà cứ cái nọ thế kia. Thế thằng nào bà lên báo cáo là gà mà tại đang ở mình. Tôi gọi anh về đây là xác nhận ở đấy là có thêm vụ nữa, vụ đấy là liên quan của nhà anh. Thì đợt này chúng ta bởi vì bà báo cáo thế là mình vẫn phải làm đâu đấy. Tí cuộc họp có sếp trên về thì chúng ta lại phải báo cáo thêm vụ nữa. Đấy. Gia đình cậu cũng chặt cái này, mà mẹ cậu tôi thấy không thay đổi. Mấy lần tôi đến đấy tính tình bà cũng nghe khó nghe. Giờ bà lại còn tuyển nó mới về nó làm tài chính, giờ bà cứ nghe theo cái tuyển. Đấy vụ đấy hôm trước cậu báo là anh em mình đang phải theo dõi tại vì là gần Tết lừa đảo cũng nhiều lắm, lừa đảo tài chính, đầu tư này nọ rất là nhiều. Đấy. Công an bắt rất là nhiều đấy. Mấy hôm nay em cứ đi bận làm cái báo cáo này để cơ quan mình báo cáo lên cấp trên, mà mấy hôm nay em không về được, thế mà lại xảy ra cái chuyện này nữa này. Thôi thì cho nên mình làm nào làm thì chúng ta tập trung vào công việc của cơ quan. Còn gia đình thì vừa tôi cũng nói bà việc gia đình tôi chỉ khuyên một vài câu thôi, chứ không dám đi sâu vào trong chuyện gia đình anh. Mà anh đợt này là đang có khen thưởng thì làm nào làm nhé, để gia đình hòa hợp được. Thì vợ chồng em nó cũng đang muốn ra ở ngoài một thời gian để cho bà rút kinh nghiệm, rồi bà hiểu được cái cuộc sống gia đình nó cần có con cái như thế nào, thì vợ chồng em vẫn lại về với bà, nhưng mà để cái đợt này cho bà trải qua một cái giai đoạn thử thách. Chứ con cái thì không bỏ được mẹ, nhưng mà vợ thì cũng không thể bỏ được. Và vợ chồng em thì cũng bàn bạc như thế. Thì bây giờ em lên báo cái tình trạng như nào? Cái này tôi ghi thời gian nhà anh mất gà, thời gian bà phát hiện này, nhưng bà không dậy. Đấy, bà bảo ốm rồi ốm chắc một vài hôm vừa rồi tôi ốm hả? Dậy nhưng mà đến tận trưa gần nửa buổi mới dậy thì thấy mất rồi.
Mẹ em thì không phát hiện ra thì đau chân và tức là 9 đến 10 giờ đêm. đến 10 giờ nửa buổi là bà ấy phát hiện ra là mất gà. Thế còn 2 giờ đêm là bà có nghi ngờ là nhưng mà bà không dậy được, có nghi ngờ có tiếng gà. 9 đến 10 giờ là bà ra là thấy mất rồi, chắc lúc đấy mẹ em đi dậy. Đấy thì cậu tiếp nhận thông tin xong rồi làm báo cáo nhé. Vâng, thế đây để em báo cáo với trên cơ quan luôn. Vâng, thế đây cũng họp nhé. Vâng, thế đây em lại đi đến xuống dưới về nhà xem thế nào. Anh cái báo cáo thì em lấy là thông tin và an ninh ở thôn đấy rồi, an ninh ở các thôn, rồi các đồng chí giám sát địa bàn cũng báo cáo là đấy em làm xong hết rồi. Cậu báo cho anh em tí lên họp chưa? Vâng, em báo hết rồi. Được rồi. Bà nhà trồng nhà không trồng nhà có ít tí gà mà nhà công an rồi mà có mấy con gà mà chúng nó nhắm vào bắt này không biết bệnh ở nhà làm cái gì không biết đi đâu rồi. Mẹ còn này đã làm cái gì nữa? Mẹ lên trên cơ quan báo nhà mình mất trộm này, cơ quan phải cử con về đây lấy thông tin đấy. Mà nhà mẹ trông nom thế nào mà có mấy con gà mà để chúng nó vào chúng nó bắt đấy. Cái thằng ăn trộm mình nó từ một ai? Nó là ăn chí ăn trộm mới trả từ một ai cả? Đấy, có mấy con gà vợ chồng con mua rồi chăm đến lớn rồi mà mẹ ở nhà không chăm nom. Để Tết mà lấy gà mà thịt thì bây giờ thịt cái gì? Mấy con gà già, mấy con vịt già kia thì thịt làm sao được? Mà mẹ chỉ việc trong nhà thôi mà mẹ cũng không trông được thì mẹ làm cái gì mà không biết. Nên mơ ngủ nó lại những cái thằng ăn trộm nó lại chí nên gì nó nói nó trả từ một ai nhà nào nó cũng hỏi cua hết. Thế có nhà nó có gì đi? Mày phải lo tao không được đấy. Đấy, mẹ đấy không có vợ chồng con ở nhà đấy là trộm cắp vào lấy trộm hết. Đấy, nhà công an đây, con công an đây mà trộm cắp con vào lấy con. Này về lúc về hỏi thăm rồi mấy câu thế này đi nói hút không ai nó biết là mày không ai nó trả lấy. Mà những thằng con trộm nó chả biết là thế nào nhưng nó cứ tua đọc quà nó cứ quà không nó cũng từ mà ai nhà nào này. Thế mẹ đuổi vợ chồng con rồi mẹ từ cả con rồi thì mẹ còn trách móc con làm gì nữa? Bởi vì mày thế nào nó tao phải từ. Đây hôm nay con về đây chỉ là việc của cơ quan thôi. Con xuống lấy thêm thông tin để điều tra xem là trộm cắp của mình là thế nào. Đây mẹ báo cáo trên cơ quan đây là đấy, từ 2 giờ đêm đến 9-10 giờ hôm sau mẹ mới ra. Thì làm sao mà còn con gà con qué nào nữa? Nếu mà mày lấy sao mà nói được quan tâm đến mẹ thì làm sao mẹ được ốm nặng như thế. Nhưng mà mày phải vì mày như thế tao ốm như thế tao không cân nặng nữa thế là nó mới biết là nằm trong nhà nó chả mắc. Con nói với mẹ là lỗi là tại mẹ hết. Thì bây giờ vợ chồng con sung sống với mẹ đây này, mẹ đuổi vợ con, đuổi con từ con thì chúng con ở cái nhà này làm gì nữa? Thôi không nói chuyện mày nhá. Bây giờ mẹ cho con xem thêm một số thông tin nữa rồi để con làm hồ sơ báo cáo lên cho các quan lãnh đạo. Thôi tao đã báo cáo trên cơ quan rồi, tao không cần thông tin của mày ấy. Thôi mày đi là mày cứ đi, không phải lo tao cái việc ấy nữa. Thế tao bỏ tiền để tao mua mấy con này tao làm sao ăn, tao không toàn như này nữa.
Đây là công việc của con, xuống con phải làm công việc của con, thu thập thông tin. Còn mẹ có tiền thì mẹ mua đấy, có tiền thì Tết nhất mẹ mua gà về ăn. Mày đã định đi là mày cứ đi ra việc ăn thì không phải, tao không ăn đâu, không tin nữa, không ăn gì mày. Rồi mà nếu mẹ không cung cấp thông tin thì con việc của con phải làm. Con ra con xem cái hiện trường gà nhà mình xem còn họ có trộm cắp bỏ lại cái dấu vết gì không. Mà thế em Tuyền của mẹ mấy hôm nay đâu rồi không đến chăm sóc mẹ? Nó đến trường lớp thôi, nó đến nó ăn cắp nó về rồi. Thế thì có Tuyền ấy, chăm sóc cho mẹ thì tốt quá rồi, cần gì chúng con. Ôi dài cứ hẳn tôi là mẹ đi. Mẹ cứ cẩn thận thì không thì mất hết cả nhà cửa đấy. Rồi ra con xem hiện trường xem thế nào đó. Còn lâu này mắt đấy. Không biết là mẹ trông ngọt thế nào. Còn mấy con gà da mới vịt da này. Hết là không có con nào. Cùng vợ chồng mình nuôi 5 ngày trời. Không, cái này chắc là phải mấy thằng nó vào nó bắt. Không có hiện tượng là phá, vẫn nguyên si thế này. Bắt xong nó lại đóng cửa này. Vào trong xem có cái dấu vết gì không. Đây có nốt dép, nốt giày, mấy cỡ giày khác nhau này. Này chắc phải có 2-3 người. Chắc phải theo dõi trước hoặc là biết trước cái chuồng gà này thì họ mới vào bắt dễ dãi này, không có phá. Có 3 dấu nước chân khác nhau. Mất hết gà này, nếu vợ biết thì vợ tiếc lắm. Bao nhiêu công sức vợ nuôi cả mất hết sạch. Đây, con xuống lấy thông tin, thu thập thông tin, con phải về cơ quan làm báo cáo đấy. Đấy mẹ có mấy con gà, mấy con vịt kia thì ở nhà trông đấy thì nó đẻ trứng ăn, không thì nó lại bắt nốt đấy. Thì là muốn đi đâu đi tao có gì tính ra hát điện đến Tuyền để tao. Đi đâu đi, không phải lo ai tao đấy mẹ. Đấy mẹ có cái Tuyền nó lo cho gì, chắc không cần chúng con nữa thì đấy con đi luôn đấy. Con phải về cơ quan con làm việc đấy. Muốn đi đâu để đi. Nó có Tuyền nó lo cho rồi thì mẹ không cần chúng con đâu, mẹ có thương chúng con đâu mà. Nó nói này có nghe đâu mà cái chả không thương, cái chả ấy. Anh mình đi cả đời luôn đi. Sao mẹ sai con bỏ vợ để lấy cái Tuyền này, sao con nghe được? Mẹ lúc nào mẹ cũng bảo là không nghe lời mẹ. Cái điều tốt mà không nói chính cái điều lung ta lung tung. Cái đứa nó có nào có như thế, không thấy nó sinh nhạc như thế. Mà không có nghe cái nhà tư. Đây tôi đấy mẹ gọi cái Tuyền sang mà hỏi với mẹ. Nó mình đi luôn chứ. Tao không ăn nữa. Còn cái kiểu này thì mất rồi.
Tôi nhận xem rồi là hai đứa cùng xin xem thế nào, nhận cho cái xem thôi. Cái này không băng gì nữa, mình sẽ trả. Ở đâu? Ô, chú à? Chú vào đây uống nước. Mời chú ngồi. Thế hợp đồng nhà cửa thuê bán này nào mà nhanh thế mà đã ấy. Chú ngồi uống nước đã. Bình tĩnh, ngồi uống nước đã. Không cháu nói chuyện sao? Thế chú ở nhà xuống ạ? Ở nhà xuống kia. Dạ. Chú có việc gì nữa hả chú? Thế cháu cái tin hợp đồng với nhà cửa thế nào mà nhanh thế? Dạ cháu ở bên Mỹ lại có việc đột xuất, thế nên là cháu lại bay về gấp, thế nên là cháu mới gọi chú xuống đây để cháu thanh lý nốt hợp đồng thuê nhà chú đã. Hôm mai cháu lại bay sớm. Thế nhà cửa thế nào mà đẹp thế này mà cháu không ấy là thanh lý? Dạ không ạ. Nhà cửa thì rất chi là đẹp, ở thì rất chi là thoải mái, thế nhưng mà ở bên Mỹ thì cháu đang bận một số công chuyện, thế nên là cháu mới muốn muốn trả cho nó sớm. Khi nào mà cháu lại có việc thì cháu về đây, cháu lại liên hệ với bác cháu thuê lại nhá. Thôi thế thì cũng được. Vâng, chứ ở nhà này nhà thoải mái lắm, đẹp cái này không? Cao rộng như này thế nào? Dạ vâng, cháu biết là như thế, nhưng mà việc của cháu ở bên kia nó gấp quá nên cháu mới phải ấy thôi. Vâng, dạ chú ạ, tình hình này như thế này, hôm trong hợp đồng cháu bảo với chú là cháu thuê 1 tháng, thế nhưng mà thực ra là tính ngày hôm nay là cháu mới ở được có nửa tháng. Thế nhưng mà thôi, cháu làm y hợp đồng luôn, là cháu gửi chú là 20 triệu. Là cháu căn nhà này cháu gửi chú 20 triệu cho đúng 1 tháng. Đúng 1 tháng nhưng mà hợp đồng theo hợp đồng là 30 triệu. Đâu, hợp đồng hôm đấy ký chú lại quên à, có 20 triệu thôi chú ơi. Vâng ạ, 20 triệu chắc là chú lại nhớ nhầm. Còn 2 cô xin của cháu thì cháu cho nghỉ rồi, lương lậu thì cháu chuyển hết cho 2 cô ấy rồi. Và với lại thôi, cháu về cháu cũng gửi chú tầm 5 triệu để gọi là làm quà nhé chú nhé. Chú cảm ơn. Vâng ạ, thế khi nào cháu mà có công việc gì về đây thì có gì cháu lại liên hệ với chú để cháu cho thuê nhà nhé chú nhé. Nhất trí chí. Dạ vâng ạ, chú uống nước đi ạ. Đấy, đủ hết rồi ạ. Thế nhà cửa thế nào bây giờ ở đây còn mấy căn? Vâng ạ. Đấy. Thế là người ta thuê theo cháu theo thế nào? Dạ cháu thì khi nào có việc thì cháu về, có gì cháu nhờ chú. Còn bây giờ thì cháu phải về bên kia rồi. Còn nhà cửa có cần dọn dẹp gì thì chú cứ gọi người đến dọn dẹp cho cháu. Thế đấy. Vâng ạ. Thế thì chú gọi giúp vậy à? Vâng. Dọn dẹp hay lau dọn thế nào đấy là chú giúp, gọi họ dọn ạ. Nhưng mà phải có công nhé. Dạ vâng, riêng công này. Còn cháu thì chỉ có ở nốt tối nay nữa thôi, là sáng mai là cháu bay sớm rồi. Thế thì chú nhận lời. Vâng, thế cháu tối hôm nay lát nữa cháu dọn dẹp đồ đạc xong rồi mai đi luôn. Dạ vâng, có gì cháu liên hệ với chú sau khi nào cháu về Việt Nam. Được. Vâng ạ. Thế bây giờ cháu về có chiều hướng thuê nhà không? Dạ, khi nào cháu về Việt Nam thì có gì cháu thuê ạ. Thế chú có mấy căn ở trên kia ấy lắm, đẹp. Ồ thế ạ? Chú đúng là đại gia có tiếng ở đây đấy nhỉ? Không phải chú là chú ấy thôi, thuê thôi, để làm để chú thuê mà. Vâng, thế thì khi nào cháu mở thêm văn phòng ở Việt Nam thì có gì cháu liên hệ với chú. Vâng. Thế chú uống nước đi chú ơi. Thôi chú xin phép đấy à? Dạ vâng ạ. Có tiền chú nhận này. Dạ vâng ạ. Chú xin phép nhé. Dạ vâng ạ. Khi nào mà mai cháu bay thì có gì thiếu quá thì cháu gửi chú sau. Rồi. Vâng ạ. Nhá. Vâng, ok, cháu chào chú nhé. Có gì khi nào cháu về Việt Nam cháu lại alo. Thế cháu chào chú nhé Thôi chú về nhá. Vâng ạ. Nếu khi nào cần nhà Vâng ạ. thì biết với chú. Vâng ạ, vâng, cháu biết rồi ạ.
cháu chào chú nhá. Đây là chuyện xong hết rồi, giải quyết xong đâu vào đấy rồi, chắc mới chỉ ngập ngóng quần áo nữa là xong, không phải suy nghĩ gì nữa cả. Hai cô giúp việc tối nay lại đi ăn nhà hàng. Thôi, cũng mỏi phết đấy, mai bay đường dài. Trời ơi, bà già gọi cái gì nhỉ? Alo, bác à? Dạ. Ôi, bác ơi, con đang gặp đối tác ở xa lắm bác ơi. Chắc là tối nay con về thì có gì sáng mai con sang bên đấy con gặp. Dạ vâng ạ. À mà bác ơi, con nghe nói là nhà bác bị mất hết mấy chục con gà đấy phải không ạ? Ui, thế là bác đi báo công an rồi gì ạ? Ui đấy, hôm trước cháu đã bảo rồi, biết nữa. Nuôi gà làm gì? Nhưng mà thôi, có gì thì mai cháu qua thì cháu mua mấy chục con nếu mà bác thích nuôi. Không phải suy nghĩ gì đâu nhá. 20 con nhá, mai cháu mua mang đến 20 con cho. Bảo người ta ship đến tận nơi à? Dạ vâng. Dạ. Còn tiền lãi ạ? Tiền lãi thì lát con gặp xong đối tác thì con sẽ đi rút. Đợt này lãi hôm qua hệ thống báo về cho con là của bác được hơn 200 triệu cơ ấy. Vâng. Con đi rút luôn, không mai có gì con mang sang cho nhá. Bác cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Vâng. Dạ con chào bác. Dạ. Còn cụ già này. Mai á, tỏ tí te còn lâu ấy mới tìm được tao à? Mụ già tham tiền. Không được cái việc gì. Hãm. Mai á, mai bà cứ gọi cho tôi đi, còn lâu. Cứ sang cái tận nhà mà tìm đi. Lúc đấy tôi đang ở bên Mỹ rồi cơ. Gọi điện còn lâu mới thấy. Ai bảo bà sống ác rồi, chả được cái việc gì, chả giúp được gì cho tôi cả. Ác giả thì ác báo. Con dâu câm ấy tốt như thế lại còn đối xử ác độc với nó. Gặp ta mà là con dâu của bà, chả bà đang sắp từ lâu rồi. Con mụ già ghê gớm, tham tiền. Thấy người ta giàu